Và Tân Hoa hậu mọi loại da 2018 xin chúc mừng. Trong lúc này đây tôi vô cùng xúc động và không biết nói gì hơn ngoài cảm ơn các bạn đã bình chọn cho tôi. Và tôi muốn nói với các bạn một điều rằng là năm nay thì tôi đã nghiêm túc rồi. Thực ra các bạn có biết không, năm vừa rồi đó, khi mà trao trả lại cái vương miện Hoa hậu mát giấy, tôi nhận ra một điều rằng là cái vẻ đẹp bề ngoài không phải là tất cả, mà chúng ta còn cần một cái vẻ đẹp nữa, đó chính là vẻ đẹp kiến thức. Đó là lý do mà trong một năm vừa rồi tôi đã cố gắng trau dồi kiến thức của mình về chăm sóc da để cho xứng đáng với cái ngôi vị Hoa hậu mọi loại da ngày hôm nay. Các bạn không tin ơi, các bạn hãy xem video clip này đi. Tôi cùng với chị Emmy sẽ hướng dẫn các bạn làm như thế nào cho khoa học và dễ hiểu nhất về các thao tác cũng như là lượng dùng sản phẩm chăm sóc da. Và chúng ta hãy cùng bắt đầu nhé. Bớt em, đây là skincare class, không phải là Paris by Night. Em xin lỗi, em làm hơi lớn. Đúng vậy, trong video clip này đây là lần đầu tiên mà Emmy và Hoa hậu mọi loại da sẽ kết hợp với nhau để cùng hướng dẫn các bạn là làm như thế nào để chúng ta thao tác và sử dụng lượng thật đúng đối với từng sản phẩm chăm sóc da. Và đối với cả Emmy thì Hoa hậu mọi loại da là một ví dụ điển hình của việc ai cũng có thể trang bị cho mình đầy đủ kiến thức và chăm sóc da một cách khoa học nhất. Rửa mặt thì nghe có vẻ rất đơn giản nhưng thực tế lại là bước mà chúng ta hay mắc sai lầm về thao tác nhất. Một phần lý do là bởi vì là thường chúng ta làm rất là nhanh và không mấy chú ý vào chi tiết. Ví dụ như rửa mặt đúng cách bắt đầu từ việc rửa sạch tay. Trong sữa rửa mặt thường có một số chất tạo bọt như sodium lauryl sulfate cần được kích hoạt bằng động tác đánh bông bọt. Việc này sẽ giúp da được làm sạch tốt hơn. Quan trọng là các chất tẩy rửa này sẽ không tác động trực tiếp lên da gây khô da. Massage kỹ càng và rửa lại với nhiều nước. Cuối cùng thấm lại bằng khăn mềm và sạch. Nếu mà chúng ta không rửa sạch với cả nước á, thì sẽ còn lại chất hoạt động bề mặt ở trên da và không chỉ là gây khô da mà còn có khả năng là gây kích ứng da nữa. Thực tế thì vẫn có thể được. Tuy nhiên, ví dụ như là dùng micellar water là nước tẩy trang đi, mà các bạn dùng tay thay vì là dùng bông thì vẫn có thể sạch nhưng mà không sạch hoàn toàn. Và nếu mà chúng ta không dùng bông ấy thì sẽ dẫn đến một tình trạng là khá là hao phí, bởi vì là nước rất là lỏng nên là khó mà giữ lại ở trên tay. Đặc trưng của dầu tẩy trang đó là rất phù hợp để massage. Đó là lý do tại sao nếu dùng dầu tẩy trang thì chúng ta có thể kết hợp massage da mặt khi mà tẩy trang. Tuy nhiên nếu mà các bạn muốn dùng bông tẩy trang đặc biệt là cho vùng mắt và vùng môi để mà dễ kiểm soát hơn thì hoàn toàn có thể. Ví dụ như là Emmy cũng đã từng làm như vậy trong clip tẩy trang và rửa mặt kiểu Nhật. Nhũ hóa là một bước cực kỳ quan trọng khi sử dụng dầu tẩy trang, bởi vì là nếu mà chúng ta không nhũ hóa hoàn toàn ấy, thì dầu thừa cũng như là những tạp chất mà còn đọng lại trong lỗ chân lông không thể được chuyển hóa thành dạng sữa và được cuốn trôi đi một cách dễ dàng, thì thậm chí còn phản tác dụng là sẽ khiến cho lỗ chân lông của chúng ta bị bưng bít và hình thành là mụn dưới da. Nhưng tôi cũng hoàn toàn hiểu rằng là đôi khi thì chúng ta quá mệt hoặc là quá bận, đúng không nào, cũng không muốn là sử dụng quá nhiều bước. Giống như là tôi đi với vai trò là một người nổi tiếng thì tôi cũng biết là nhiều lúc về nhà mệt lắm cũng chỉ muốn đi ngủ luôn thôi. Vậy thì trong những trường hợp đấy thì tôi sẽ làm gì? Một mẹo mà để chia sẻ với các bạn đó là tôi sẽ sử dụng một sản phẩm 2 trong 1 trong những trường hợp là mình không có nhiều thời gian này, hoặc là mình đi du lịch. Thì đây, sản phẩm mà tôi cũng đã có dùng thử rồi và cảm thấy khá là hài lòng, đó chính là Built-in Bubble Cleanser. Thì sản phẩm này khi mà dùng á, thì chỉ cầm một bước thôi mà tôi cảm thấy rất là sạch, vô cùng tiện lợi, đặc biệt là khi đi du lịch hoặc là những ngày nào diễn chạy show nhiều quá. Thực ra thì các bạn sẽ được khuyên là không nên bôi kem mắt vào vùng bầu mắt, bởi vì đây là một vùng da cực kỳ mỏng và thường thì kem mắt của chúng ta sẽ có những hoạt chất đặc trị và được công thức để thấm sâu vào trong da. Sẽ có một rủi ro là nếu chúng ta bôi vào vùng bầu mắt có thể là sẽ ảnh hưởng đến mắt cũng như là thị lực của chúng ta. Tuy nhiên nếu mà cái mắt của bạn chỉ là một cái mắt dưỡng ẩm đơn thuần và không có quá nhiều những hoạt chất mạnh, nếu chẳng may có bôi vào vùng bầu mắt thì Emmy nghĩ là cũng không phải là một vấn đề quá lớn. Ngoài ra thì Emmy còn có một số những điểm mà cần lưu ý với các bạn, đó là không nên bôi quá sát vào mắt và cũng không nên bôi quá nhiều sản phẩm, bởi vì trong hai trường hợp này
một cách nào đó có thể là kem mắt sẽ bị dính vào bên trong mắt của chúng ta và cũng sẽ là một ảnh hưởng không tốt đối với cả mắt. Cách tốt nhất đó là thoa một lượng vừa đủ vào vùng da dưới mắt và vùng da dưới chân mày và massage một cách nhẹ nhàng. Thực ra để mà có một câu trả lời tuyệt đối cho vấn đề là thao tác và lượng dùng khi trị mụn á, thì tôi nghĩ là cũng không hề đơn giản một chút xíu nào. Cũng giống như là các bạn cứ nghĩ là hoa hậu hay là người nổi tiếng là da đẹp thì không phải đâu, không phải là ai cũng da đẹp đâu nha. Nên là để mà có làn da mà xứng đáng với ngôi vị là hoa hậu mọi loại da như tôi ấy, là cũng rất là khó khăn và là cả một cái quá trình tìm hiểu và nỗ lực hết mình. Thôi hơi lan man nhưng mà tôi quay trở lại cái vấn đề, tức là ở đây ví dụ như là cái việc bạn bôi toàn mặt hay là bôi điểm thì còn tùy thuộc vào sản phẩm như thế nào. Vì có một số những cái sản phẩm mà bạn hoàn toàn có thể thoa toàn mặt giống như là hướng dẫn sử dụng, bởi vì đó là những hoạt chất rất là dịu nhẹ, hoạt chất hữu cơ hoặc là nồng độ của những hoạt chất đấy thì thấp. Tuy nhiên có những sản phẩm ví dụ như là benzoyl peroxide 5 hay là 10% mà bạn bôi toàn mặt vậy đó thì là da của bạn không còn cái gì luôn. Thậm chí là đối với những sản phẩm đó bạn chấm điểm nhưng mà bạn lại thoa ra những cái vùng xung quanh thì những vùng xung quanh của bạn cũng sẽ bị khô và bong tróc. Nên đối với những sản phẩm mạnh như vậy, chấm điểm tức là chỉ có chấm đúng vào chỗ đó mà thôi, đừng có thoa, đừng có bôi toàn mặt, bôi cả vùng lớn nhé. Rồi, còn cái vấn đề là thoa bao nhiêu lần một ngày á, thì theo tôi thì tôi nghĩ là các bạn chỉ nên thoa 2 lần một ngày, sáng và tối thôi. Tôi cũng biết là tâm lý của những người bị mụn là giống như tôi cũng đã từng bị mụn thì biết rất là muốn là cái nốt mụn xẹp nhanh nhất có thể, và chúng ta cứ nghĩ rằng là chúng ta thoa liên tục thì nốt mụn của chúng ta sẽ xẹp xuống. Nhưng đôi khi trong nhiều trường hợp thì sẽ phản tác dụng, vì là da của chúng ta thì đang nhạy cảm mà, nên là sẽ là bị kích ứng hoặc là bị bỏng rát nếu thoa quá nhiều. Nên là cái gì nó cũng cần có thời gian, các bạn thoa 2 lần, cùng lắm là đến 3 lần thôi nha, đừng có thoa nhiều quá, vừa tốn sản phẩm vừa không có tác dụng ha. Có một truyền thuyết truyền tai nhau rằng là chúng ta khi mà sử dụng kem chống nắng thì nên vỗ thay vì là tán hay là thoa. Và truyền thuyết này thì dựa trên 2 cơ sở, đó là nếu mà chúng ta thoa hoặc là tán ấy, thì có thể là sẽ không có đều và dẫn đến là chỗ thì có nhiều kem chống nắng và chỗ thì không nhiều kem chống nắng. Cơ sở thứ hai đó là nếu mà chúng ta thoa hoặc là tán ấy, thì sẽ dễ là bị tạo thành vệt. Và thậm chí là còn bị là gọi là khích khi hoặc là có những cái gọi là vón cục ở trên bề mặt. Thật ra thì em nghĩ rằng là truyền thuyết này thì không mấy cơ sở trong chuyện là bắt buộc phải vỗ chứ không được thoa và tán. Đúng là có những trường hợp một số những loại kem chống nắng mà em dùng chất khá dày, ngoài chuyện là chất dày ra thì lý do chính là có khá là nhiều những chất làm mềm bề mặt, ví dụ như là polymer hoặc là silicone, dẫn đến là nếu mà chúng ta thoa hoặc là tán quá nhiều ấy, thì sẽ tạo thành vệt. Cái đó là đúng. Tuy nhiên mà một phương pháp mà em thường áp dụng đó chính là vỗ kết hợp với tán, hay còn gọi là dặm, giống như là các bạn sử dụng sản phẩm trang điểm vậy đó. Thì điều đó sẽ đảm bảo rằng là sản phẩm sẽ không bị vón cục và cũng đảm bảo rằng là kem chống nắng của chúng ta thì sẽ được thoa một cách đều ở trên bề mặt. Và em có để ý rằng là các bạn thường thì các bạn sẽ sử dụng kem chống nắng thành nhiều lớp để đảm bảo là lượng dùng một lần của chúng ta thì là đúng và đủ. Đối với cả em thì em cũng sử dụng nhiều hơn một lớp. Tuy nhiên là đối với cả những lớp tiếp theo khi mà thoa kem chống nắng ấy, thì em sẽ ưu tiên những vùng mà thường là nhô lên và sẽ tiếp xúc nhiều với cả ánh nắng mặt trời hơn. Ví dụ như là những vùng da như thế này hoặc là vùng mũi. Nhưng mà vùng mũi thì các bạn phải rất là cẩn trọng bởi vì rất là dễ bị khích khi. Rồi vấn đề thứ 10 đó là vấn đề về lượng dùng cho từng bước chăm sóc da để cho trực quan sinh động, thì tôi nghĩ rằng là nên là minh họa cụ thể. Lời kết lại ngày hôm nay thì em rất là muốn dành lời khen dành cho Hoa hậu ở mọi loại da của chúng ta, bởi vì là sau một năm em nghĩ là cô ấy đã học được rất là nhiều điều
Tuy là cách nói chuyện thì hơi lố một chút xíu, nhưng mà hy vọng rằng là các bạn và Emmy thì cũng đều rất là yêu thích cô Hoa hậu Ngoại Lai Gia này và yêu thích series Skincare Class, để chúng mình cùng tiếp tục làm những video clip tiếp theo một cách dễ hiểu và sáng tạo nhất. Cảm ơn mọi người rất là nhiều và nhớ subscribe, share nữa nhé, để mọi người cùng theo dõi video này với Happy Skin và Emmy. Bye bye các bạn.